Xin chào các bạn thân mến, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, có nghĩa là bình an đến với các bạn. Nếu như các bạn nhìn vào bản đồ của châu Âu thì các bạn sẽ thấy 27 nước thành viên của Liên minh châu Âu. Trong khi đó mỗi quốc gia trong Liên minh châu Âu đều có một văn hóa, tôn giáo, ngôn ngữ đều khác nhau. Vậy mà vẫn thống nhất với nhau và hỗ trợ lẫn nhau. Lạ nhỉ? Thế còn thế giới Ả Rập thì sao? Chúng ta hãy nhìn vào bản đồ đi. Chúng ta sẽ thấy có 22 quốc gia thuộc thế giới Ả Rập. Các nước Ả Rập này đều chung một ngôn ngữ, một văn hóa, một tôn giáo. Vậy thì tại sao không được thống nhất với nhau thành một quốc gia Ả Rập hoặc là một liên minh Ả Rập mà lại bị chia rẽ như vậy? Và các nước Ả Rập này có thiếu tiềm năng gì để mà khiến họ có thể phát triển một cách mạnh mẽ như là các nước châu Âu? Và nếu như các nước Ả Rập này được thống nhất thành một quốc gia hoặc là một liên minh thì sẽ như thế nào? Trong video ngày hôm nay, Salim sẽ cố gắng hết sức chia sẻ với các bạn những tiềm năng của các quốc gia Ả Rập và những bí mật mà chưa được tiết lộ trên truyền thông và lý do tại sao các nước Ả Rập bị chia rẽ như vậy và lý do tại sao sự thống nhất của các quốc gia Ả Rập là một đe dọa cực kỳ lớn đối với châu Âu và Mỹ. Nhưng trước khi bắt đầu video, hãy động viên Salim bằng một cái like và đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi. Và nếu bạn là một thành viên mới thì xin giới thiệu với bạn, tôi là Salim Hamad, tôi đến từ Palestine, một trong 22 quốc gia trong thế giới Ả Rập đó. Và kênh của tôi có một cái kho tàng kiến thức rất hay và rất thú vị, nhưng vẫn khiêm tốn và đang mong chờ sự khám phá của bạn. Ok, vậy thì về vị trí địa lý chắc nhiều bạn cũng đã biết thế giới Ả Rập nằm ở đâu. Còn nếu bạn chưa biết thì thế giới Ả Rập nằm ở Tây Nam Á và Bắc Phi và Đông Bắc Phi, mà có thể nói rằng đây là vị trí địa lý đẹp nhất và tuyệt vời nhất thế giới luôn, bởi vì nó nằm ở giữa ba châu lục là Á, Âu và Phi. Vậy thì về tiềm năng của thế giới Ả Rập thì sao? Chúng ta sẽ bắt đầu bằng Sudan. Xin thưa với các bạn là Sudan là một đất nước vẫn đang bị Mỹ cấm vận vì tội là Osama Bin Laden đã từng sống tại đất nước đó 3 năm. Nếu các bạn không hiểu cấm vận là gì thì các bạn có thể so sánh được với cái tình hình của một đất nước anh em Việt Nam là Cuba. Có thể nói rằng Sudan có một thế mạnh về nông nghiệp rất lớn khi đã sở hữu 16.900.000 hecta đất để trồng nông nghiệp. Nếu như mà nông nghiệp của Sudan được khai thác đúng cách thì sẽ có một nguồn lương thực dồi dào, cung cấp đầy đủ cho cả thế giới Ả Rập. Và hơn thế, vẫn còn dư thừa một lượng rất lớn để có thể xuất khẩu ra thế giới. Sudan có 1,3 triệu đầu gia súc, bao gồm bò này, cừu này và dê này, và được nuôi hoang dã và thả rong trên những cái bãi cỏ này rộng lớn của Sudan. Một con số quá là ấn tượng đúng không nào? Mà không chỉ thế thôi, mà đây chỉ là hình thức gọi là nuôi hoang dã. Nói gì nếu như mà có thể khai thác đúng cách. Năm 2017, Sudan đã khai thác ra hơn 107 tấn vàng. Chưa kể đến trữ lượng dầu mỏ và khí đốt mà đất nước này sở hữu. Nó rất lớn các bạn ạ. Nhưng rất tiếc là Sudan chỉ được phép khai thác 45% nông nghiệp của đất nước, còn lại bị cấm vận. Không chỉ thế thôi mà Sudan còn chia rẽ thành hai quốc gia, Bắc Sudan và Nam Sudan. Ok, đây chỉ là một quốc gia Ả Rập thôi. Bây giờ mới bắt đầu. Và thứ hai, phía Bắc của Sudan có một đất nước rất nổi tiếng ấy, chỉ cần nói tên thôi là ai cũng có thể biết được, chính là Ai Cập. Quốc gia sở hữu 33% của di tích lịch sử của thế giới. Nếu như mà du lịch khám phá Ai Cập được khai thác đúng cách thì ước chừng có thể mang lại hơn 50 tỷ đô la nha, mỗi năm thôi nha.
đây chỉ là ngành du lịch thôi. Ai Cập có đường biển dài 3.500m và 13 hồ nước ngọt rất lớn, chưa kể đến sông Nile vĩ đại của Ai Cập. Khối lượng hải sản khai thác của Ai Cập có thể lên đến 1.650.000 tấn, nhưng hiện tại chỉ được khai thác có 1% thôi các bạn ạ. Riêng lượng cát thủy tinh của Ai Cập có thể khai thác với doanh thu tới 16.000 tỷ đô la, chưa kể đến hàng nghìn tỷ khoáng sản khác chưa được khai thác. Và dầu khí và dầu mỏ của Ai Cập cũng chưa được xuất khẩu với giá cả của thị trường quốc tế, mà chỉ được phép xuất khẩu với giá 50% so với giá của thị trường. Ai Cập cũng có 100 triệu người dân và một quân đội cực kỳ mạnh ở Trung Đông. Ok, Ai Cập thì xong rồi, đi kể về những nước khác đi. Các bạn hãy nhìn vào phía tây của Ai Cập. Có một cái vùng đất đã từng gọi là Al-Maghrib Al-Arabi, trong tiếng Việt có nghĩa là Tây Ả Rập. Đó là một vùng đất bao gồm Tunisia, Libya, Algeria, Maroc và Mauritania. Đây là một khu vực thuộc thế giới Ả Rập và rất gần với châu Âu, với diện tích chung là hơn 6 triệu km vuông và hơn 100 triệu dân. Sudan và Ai Cập đều có nông nghiệp, nhưng riêng khu vực này đều có hơn 200.000 km vuông đất nông nghiệp và có 6.500 km đường biển và có 6.000 tỷ mét khối dầu khí và có 61 tỷ thùng dầu mỏ và có 312 tấn vàng. Nhưng có được khai thác không? Ước gì sẽ được khai thác hết. Ok, từ nãy đến giờ nghe các số lớn như vậy chắc là các bạn nhúc đầu rồi đúng không ạ? Nhưng phần này rất là quan trọng, các bạn hãy chú ý nhé. Các bạn nghĩ sa mạc là gì? Là cát phải không? Nhưng riêng sa mạc của Libya nếu như mà được hứng năng lượng mặt trời thì có thể cung cấp điện cho cả thế giới Ả Rập. Không chỉ thế thôi mà có thể cung cấp điện cho cả thế giới, và trái đất của chúng ta có thể sáng lên, không thể phân biệt được đêm từ ngày. Mà không chỉ như vậy thôi mà thậm chí có thể đủ cung cấp điện cho mấy hành tinh ở xung quanh trái đất. Các bạn có tin không? Thế nhưng rất tiếc là vẫn còn rất nhiều gia đình, rất nhiều nhà ở Libya cũng không đủ điện mà dùng. Thứ tư, chúng ta hướng đến vùng đất gọi là Biladul Sham. Biladul Urbi Awtani min ash-Shami li Baghdani wa min Najdin ila Yamanin ila Misra fatatwani. Biladul Sham đây là một tên gọi bằng tiếng Ả Rập cho vùng đất bao gồm Syria, Jordan, Liban, Palestine và thêm nữa là Iraq, với tổng dân số là khoảng 71 triệu người. Và tất cả những tiềm năng mà Salim vừa kể ở Sudan, Ai Cập, rồi Tunisia, Algeria, Libya, Maroc và Mauritania thì các nước này đều có hết. Trên đất thì các nền văn minh xưa đều để lại những di tích lịch sử tiêu biểu và đáng để khám phá và nghiên cứu, cùng với sự phong phú về văn hóa và phong tục tập quán, sự cầu kỳ và sự sáng tạo về kiến trúc. Còn dưới lòng đất cả một đại dương rồng mỏ bên cạnh hàng tỷ khoáng sản vẫn chưa được khai thác. Sự giàu có về văn hóa, giáo dục và hơn thế nữa là sự có mặt của đất thánh, nơi của ba tôn giáo lớn nhất thờ Thiên Chúa là Công giáo, Do Thái và Hồi giáo tại đất nước Palestine, nơi mà tôi tự hào để vỗ ngực để nói rằng đó là quê hương của tôi. Vâng, trái tim của thế giới Ả Rập. Con người ở đây anh hùng dũng cảm, thân thiện, mến khách và hơn thế nữa là người hào phóng nhất thế giới. Vâng, tôi dám khẳng định với các bạn, không một dân tộc nào trên thế giới này hào phóng bằng người Ả Rập. Có thể hơi khó tin nhưng mà các bạn hãy đến các nước Ả Rập chúng tôi và các bạn sẽ cảm nhận được sự hào phóng của chúng tôi. Chúng tôi sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Thế giới Ả Rập đã xong đâu. Chúng ta đi xuống phía Nam Tây Á ở một vùng đất gọi là vùng Vị. Vùng đất này bao gồm Ả Rập Xê Út, Qatar, Kuwait,
UAE, Bahrain và Oman. Dân số chung của vùng đất này là khoảng 41 triệu người. Và tôi không biết giới thiệu gì ở đây nữa, ngoài nói cho các bạn là vùng đất này cực kỳ giàu có. Giàu đến mức các bạn không thể tưởng tượng được. Vâng, ở đây không có cái gì ngoài tiền các bạn ạ. Nhờ đại dương dầu mỏ, dầu khí ở dưới lòng đất của họ. Vậy thì tại sao các nước này không được thống nhất nhỉ? Một ngôn ngữ, một văn hóa, một tôn giáo. Với những tiềm năng mà các nước Ả Rập này đang có, nếu như mà được thống nhất thì sẽ như thế nào? Các bạn hãy chuẩn bị một giây bút và chú ý với Salim nhé. Về tổng diện tích của thế giới Ả Rập sẽ rơi vào khoảng 13.600.000 km vuông, là một vùng đất lớn thứ hai thế giới, chỉ đứng sau Nga thôi. Về dân số thì tổng dân số thế giới Ả Rập sẽ rơi vào khoảng 385 triệu người, tức là lớn thứ 3 sau Trung Quốc và Ấn Độ. Về tiềm năng nông nghiệp phục vụ nhu cầu lương thực, thực phẩm thì đầy đủ cho thế giới Ả Rập và cả thế giới. Nếu như mà về tiềm năng khoáng sản thì có thể khai thác ra 420 thùng dầu mỏ chỉ trong một ngày thôi. Và như vậy chiếm 32% trữ lượng dầu mỏ của cả thế giới. Về quân sự thì có 4 triệu lính, 9.000 máy bay quân sự và 4.000 máy bay trực thăng và 19.000 xe tăng và 51.000 xe quân sự. Chưa kể đến việc thế giới Ả Rập quản lý những đường biển quan trọng nhất thế giới, các eo biển này, rồi cành Suez này, biển Đỏ này, rồi là biển Địa Trung Hải này, vân vân và vân vân. Đã xong đâu còn rất nhiều lĩnh vực khác về thể thao này, du lịch này, văn hóa này, giáo dục này, vân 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 vân. Vậy thì lý do gì mà khiến các nước này không được thống nhất với nhau? Vâng, tôi có thể tóm tắt cho các bạn lý do bằng một từ, hai từ: chia để trị. Vâng, chia để trị. Các bạn có thể hiểu cụm từ này là gì đúng không? Video này mang tính giới thiệu về thế giới Ả Rập cũng như một ước mơ lớn lao, không chỉ của Salim thôi mà bất cứ chàng trai nào trong thế giới Ả Rập này đều có một cái ước mơ cũng như Salim, bao giờ thế giới Ả Rập được thống nhất. Ở đây không nói đến các lãnh đạo chính trị, chỉ là dân thường thôi. Và sự thống nhất của thế giới Ả Rập sẽ thực hiện một điều, đó là Palestine sẽ được độc lập. Cảm ơn các bạn đã xem video của Salim. Đừng quên động viên Salim bằng một cái like và đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.